Kính chào các bạn ngày hôm nay thứ năm ngày 20 tháng 2 năm 2020. Kính mời các bạn xem bản tin Trò chơi vương quyền, Phú Trọng dọn đường tới đại hội 13. Tại Việt Nam, trò chơi vương quyền đang được các quan chức cấp cao của Đảng Cộng sản Việt Nam, mà người đứng đầu là ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, dọn đường tiến tới đại hội Đảng lần thứ 13 cho việc sắp xếp những nhân sự của mình. Trò chơi vương quyền là một bộ phim truyền hình giả tưởng của Mỹ về sự tranh giành người kế vị ngai vàng, miêu tả khá trung thực bối cảnh thời Trung Cổ. Điều đó đã thu hút người xem với mức kỷ lục và một lượng người hâm mộ quốc tế rộng rãi. Đây là hình ảnh ông Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng có lẽ đã thỏa ý nguyện thao túng được quyền lực khi đạt được cương vị Chủ tịch nước và đứng lên chúc Tết gần 100 triệu người dân Việt Nam trong thời gian vừa qua. Trò chơi vương quyền với nội dung đầy máu, tình dục, bạo lực và những thủ đoạn quyền lực chính trị. Đây là một bộ phim có lẽ được nhiều chính trị gia yêu thích. Khát vọng quyền lực thời nào cũng có, mà đỉnh cao là vương quyền, chiếm đoạt, tranh giành, chuyển giao là những trò chơi với các âm mưu và thủ đoạn khốc liệt trong các thiết chế khác nhau và luôn thu hút sự quan tâm của nhiều người vì bản năng nguyên thủy của nó. Chế độ Cộng sản toàn trị mang những đặc điểm khác biệt trong tiến trình phát triển của loài người. Được trang bị bởi hệ tư tưởng chủ nghĩa Mác Lênin, chế độ này ra đời bởi cách mạng vô sản và thiết lập nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung. Sau hơn 70 năm tồn tại, chế độ này đã sụp đổ vào đầu những năm 1990 tại hàng loạt những nước Đông Âu và sau đó tại Liên Xô, cái nôi khai sinh của nó. Quá trình phát triển và chuyển đổi theo hai hướng, đều chuyển sang kinh tế thị trường nhưng khác nhau về chính trị. Đối với các nước Đông Âu và Liên Xô cũ, chế độ dân chủ kiểu phương Tây dần thay thế. Trung Quốc, Việt Nam thì vẫn duy trì chế độ Đảng Cộng sản lãnh đạo, thực thi cải cách và hội nhập kinh tế đã mang lại những thành tích kinh tế ban đầu. Nhưng về mặt chính trị thì đây vẫn là độc quyền và độc đảng. Tuy nhiên, do mâu thuẫn về ý thức hệ xã hội chủ nghĩa và các nguyên tắc thị trường mà sự bất ổn chế độ diễn ra ngày càng nghiêm trọng. Biểu hiện căng thẳng ở trước các thời kỳ Đại hội Đảng, Đảng Cộng sản Việt Nam và theo các nhà quan sát lên đến đỉnh cao tại Đại hội Đảng lần thứ 13 thời gian qua. Và Đảng Cộng sản Việt Nam liệu có thể duy trì sự lãnh đạo của Đảng với kinh tế thị trường và sẽ thay đổi như thế nào sau khi áp dụng mô hình này, và làm sao chế độ có thể bền vững nếu người dân đứng ngoài cuộc chơi của các công quyền? Đó là những câu hỏi được đặt ra trong cảnh chợ chiều của Đảng Cộng sản Việt Nam hiện nay. Đây là hình ảnh hội nghị bổ nhiệm ông Vương Đình Huệ làm bí thư thành phố Hà Nội, cho thấy ông Hoàng Trung Hải với nét mặt khá đau khổ ngồi bên cạnh. Nay trước thềm Đại hội Đảng lần thứ 13, trò chơi quyền lực sẽ lại là sự chuyển giao tứ trụ sau thời kỳ bất ổn. Sự quan tâm đến những nhân sự cấp cao có thể là nhu cầu của số đông, nhưng liệu sự bền vững của chế độ có đảm bảo là điều cần lưu ý trong cải cách hay không? Sự bất ổn về các thế lực, quyền lực trong trò chơi vương quyền đang ở mức cao điểm hơn bao giờ hết, và người dân hiểu rõ nhất. Đó là điều mà ông Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng hiện nay vẫn có thể nắm quyền chủ động. Mỗi sự thay đổi nhân sự cấp cao, đặc biệt là ở Bộ Chính trị, giờ đây đều được dư luận quan tâm. Hơn thế, việc kém công khai minh bạch trong chế độ đảng trị khép kín bởi những quy định riêng rẽ nên thường kích thích sự tò mò của toàn bộ dân chúng. Bộ Chính trị của Đảng Cộng sản Việt Nam ngày 9 tháng 1 năm 2020 đã đưa ra cảnh cáo Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải và điều chuyển ông ta về làm Phó trưởng ban thường trực chuyên trách Tiểu ban văn kiện Đại hội Đảng lần thứ 13. Đây là một chức vị gần như không có việc để làm. Ngày 7 tháng 2 năm 2020, một ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng là ông Vương Đình Huệ liền được phân công thay thế giữ chức Bí thư Thành ủy Hà Nội. Những suy đoán mang tính cá nhân nên việc tranh luận sôi nổi rằng liệu ông Vương Đình Huệ sẽ giữ vị trí gì, kế nhiệm Tổng Bí thư hay Thủ tướng trong tứ trụ,
Hay liệu ông Hoàng Trung Hải có bị án kỷ luật nào kiểu như ông Đinh La Thăng cũng là một ủy viên Bộ Chính trị đã bị trước đó hay không? Trò chơi vương quyền dường như đang đến hồi quyết liệt gay go giữa các phe phái trong Đảng Cộng sản Việt Nam. Đây là hình ảnh của đồng chí X, tức là Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng, sau khi nhận được kết quả đa số đại biểu Quốc hội đồng ý miễn nhiệm chức Thủ tướng Chính phủ. Lúc ấy thì là Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã được giới thiệu làm Thủ tướng thay ông Nguyễn Tấn Dũng. Và sau đây mời các bạn xem đoạn video ngắn ghi lại hình ảnh chia tay của ông Thủ tướng Nguyễn Tấn Dũng trước khi về làm người tử tế. Còn về cá nhân tôi thì tôi xin nói với các đồng chí mấy câu thôi. Như vậy là ngày 6 tháng 4 tới đây, Đảng, Nhà nước, Quốc hội rồi để cho tôi là thôi nhiệm vụ Thủ tướng Chính phủ, nghỉ cho chính sách. Thì như vậy là tính tới ngày 6 tháng 4, nếu tính tháng thì là làm nhiệm vụ Thủ tướng được ra là như thế là 9 năm 10 tháng. 9 năm 10 tháng. Phó Thủ tướng thì 2 nhiệm kỳ. Thì ngày 6 tháng 4 tới thì tôi sẽ kết thúc nhiệm vụ. Ở phiên họp tới đó, tôi với 19 đồng chí nữa thì cũng không có mặt họp với các đồng chí. Và cũng chúc các đồng chí. Tôi cũng chúc tôi luôn. Chúc các đồng chí mà 15 đồng chí chúng ta đó. Mà kỳ này thôi, nghĩ chính sách đó, ráng giữ gìn sức khỏe. Sức khỏe là quan trọng nhất. Rồi làm một cái công dân tốt, một đảng viên tốt, và ráng lược làm cái chương trình như ông Bình Minh nói đó, là người tử tế chút. Và cơ chế thị trường định hướng xã hội chủ nghĩa tại Việt Nam do Đảng Cộng sản lãnh đạo và yêu cầu các doanh nghiệp cũng như người dân nước này phải đi theo cũng tạo nên một vấn đề rất quan trọng, đó là Đảng và kinh tế không khớp với nhau. Quá trình bất ổn diễn ra đồng thời với việc chuyển sang kinh tế thị trường, khi mâu thuẫn về ý thức hệ xã hội chủ nghĩa với nguyên tắc thị trường đã diễn ra ngày càng gay gắt và dữ dội. Và cao điểm bất ổn được cho là đã diễn ra vào thời kỳ trước Đại hội 12, khi đa phần ủy viên Trung ương khóa 11 đã không đồng thuận trước một số quyết định của Bộ Chính trị, như việc bổ sung 2 chức danh trưởng Ban Nội chính Trung ương và Ban Kinh tế Trung ương vào Bộ Chính trị năm 2013 và không kỷ luật nguyên Thủ tướng đồng chí X vào năm 2014. Mặc dù Đại hội Đảng lần thứ 12 bắt đầu năm 2016 diễn ra căng thẳng, nhưng nút thắt đã được gỡ khi sự đồng thuận cân bằng cũng đạt được bởi 180 ủy viên Ban chấp hành Trung ương, 19 ủy viên Bộ Chính trị và ông Nguyễn Phú Trọng được bầu chọn tiếp nhiệm kỳ 2 giữ cương vị Tổng Bí thư. Củng cố vương quyền chỉ là giải pháp tạm thời để cứu tình thế bất ổn ngấm ngầm chứa đựng trong nội bộ các vương quyền ấy đang nằm tại Ba Đình. Và chế độ Đảng Cộng sản toàn trị ra đời bởi cách mạng chuyên chính, trong đó cá nhân lãnh tụ có vai trò to lớn. Bởi thế, thế hệ khai quốc công thần đã được sùng kính, họ thường nắm quyền lãnh đạo suốt đời, và nhiều vị lãnh đạo hàng đầu của Đảng Cộng sản ở Việt Nam đã từng chết, già và bệnh khi đang tại vị. Đây là hình ảnh hai anh em ông Fidel Castro và Raúl Castro thay nhau nắm quyền lãnh đạo đất nước Cuba suốt 60 năm. Ở Liên Xô cũ, sau Joseph Stalin nắm quyền hơn 31 năm, thì ông Brezhnev làm Tổng Bí thư 18 năm. Ở Trung Quốc, Mao Trạch-đông giữ chức Chủ tịch Đảng thực quyền tối cao tới 33 năm. Và ở Việt Nam, ông Lê Duẩn là lãnh đạo Đảng Cộng sản Việt Nam có thời gian tại vị lâu nhất với gần 26 năm. Tuy nhiên, sau khi chuyển đổi sang kinh tế thị trường thì chế độ toàn trị gặp phải vấn đề ngụy vương. Nhất là việc chuyển giao từ thế hệ khai quốc công thần đến các thế hệ tiếp theo. Đó là năng lực lãnh đạo, kế nhiệm vương quyền. Làm sao có thể chọn được các vị vua anh minh để duy trì vương triều? Đây là câu hỏi được đặt ra. Liệu có cơ chế nào để đảm bảo rằng ông ta sẽ giúp tái hiện những nhân vật anh minh nối tiếp hết thế hệ này đến thế hệ khác? Đây là câu hỏi khó cho Đảng, hay là tạo ra những kẻ độc tài mới? Đảng Cộng sản cũng thực thi một số quy định như lãnh đạo theo tiêu chuẩn nguyên tắc tập thể, giới hạn về nhiệm kỳ công tác và độ tuổi, cũng như lựa chọn
vào phẩm chất và năng lực và coi trọng thử thách thực tế qua các vị trí công tác. Tuy nhiên, việc nảy nở các quan hệ phức tạp của xã hội tư bản thân hữu, sự cấu kết giữa các quan chức với doanh nghiệp để chiếm đoạt tài nguyên và tài sản công, những hiện tượng thái tử đỏ, cả họ làm quan, bảo trợ chính trị, nhóm lợi ích, trục lợi, tham nhũng đã phá vỡ những quy định trên của Đảng Cộng sản Việt Nam. Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam nhận định quá trình này là tự diễn biến, tự chuyển hóa và một số bộ phận không nhỏ là cán bộ đảng viên suy thoái về tư tưởng, đạo đức và lối sống, đang đe dọa sự tồn vong của chế độ, khiến cho sự sụp đổ ngày càng hiện hữu và sát thực hơn ở Việt Nam. Đây là hình ảnh người đốt lò vĩ đại, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, người nổi tiếng với câu nói lò đã nóng lên rồi thì củi tươi cũng phải cháy thôi. Bởi vậy, tăng cường chiến dịch chống tham nhũng và củng cố tổ chức đảng là lựa chọn nhằm tập trung quyền lực cho Bộ Chính trị. Ban Bí thư và cá nhân Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng vào năm 2017, ông kiêm luôn chức Chủ tịch nước sau khi ông Trần Đại Quang qua đời. Tránh nguy cơ sụp đổ chế độ nên việc củng cố vương quyền là giải cứu. Nhưng những kết quả chống tham nhũng và sắp xếp nhân sự cho thấy Tổng Bí thư Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng đang là nhân vật dường như làm chủ tình hình. Ngoài ra, những thành tích kinh tế từ đầu nhiệm kỳ khóa 12 đang hỗ trợ cho Đảng, bởi vậy củng cố thêm những nỗ lực của ông Nguyễn Phú Trọng trong thời gian tới. Lý do giới hạn tuổi tác, nhiệm kỳ công tác và sức khỏe của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng có lẽ coi việc chuyển giao vương quyền đang là một trọng tâm của ông. Ngoài việc điều động bố trí nhân sự chuẩn bị cho Đại hội Đảng, nhiều quy định về đề nghị, ứng cử, khen thưởng, kỷ luật, nêu gương của lãnh đạo cấp cao cũng đã được ban hành. Và mới đây, vào ngày 2 tháng 2 năm 2020, Đảng Cộng sản Việt Nam đã công bố quy định 214 thay thế quy định 90 của những năm 2017. Bộ Chính trị đã đề ra khung tiêu chuẩn, chức danh, tiêu chí đánh giá cán bộ cấp cao. Theo các nhà phân tích, quy định 214 cụ thể hơn đối với nhiều chức danh lãnh đạo cấp cao, đồng thời tiêu chuẩn mới cho chức Tổng Bí thư đã được hạ bớt. Trước Đại hội Đảng 13 của Đảng Cộng sản và dự kiến sẽ diễn ra vào đầu năm 2021 sắp tới đây. Đây là hình ảnh một cuộc họp của Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Việt Nam khóa 12. Việc đưa ra các tiêu chuẩn phù hợp với những quy hoạch nhân sự có thể còn thay đổi, nhưng không thể phải là thách thức. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đang ở thế thượng phong trong nguyên tắc lãnh đạo tập thể để đạt đồng thuận theo quy hoạch. Khi mục tiêu chung là lý tưởng cộng sản thì bất kỳ tiêu chuẩn hay vi phạm đạo đức nào cũng là thứ yếu. Và thông thường, vị lãnh đạo tối cao là người duy nhất có quyền xác định mục tiêu cho các thành viên trong tổ chức. Một trong những yêu cầu quan trọng nhất đối với người cán bộ là lòng trung thành tuyệt đối với Đảng và lý tưởng. Tuy nhiên, trong điều kiện chuyển đổi kinh tế sang thị trường thì tiêu chuẩn lựa chọn người lãnh đạo theo ý thức hệ có thể mâu thuẫn với năng lực và điều hành và thích nghi với thực tế đang thay đổi và rất phức tạp. Nói cách khác, mâu thuẫn giữa Đảng chính trị và kỹ trị làm suy yếu hiệu quả điều hành của bộ máy công quyền hiện nay. Tất cả các yếu tố trên thách thức tính trung thực của cán bộ, đảng viên Đảng Cộng sản Việt Nam. Ngoài ra, vấn đề là liệu có thể có một cơ chế tự giám sát quyền lực khả thi, hữu hiệu khi không thể kiểm soát được tài sản của họ từ nhiều lỗ hổng, pháp luật trong xã hội với những quan hệ thân hữu phức tạp, đã khiến Đảng Cộng sản Việt Nam ngày càng mục ruỗng và mất uy tín toàn diện trước gần 100 triệu người dân Việt Nam. Đây là hình ảnh danh sách Ủy viên Bộ Chính trị, Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 của Đảng Cộng sản Việt Nam. Vương quyền cũng cần có cơ chế kiểm soát. Nên chăng cần đặt việc chống tham nhũng, tập trung quyền lực và củng cố tổ chức Đảng trong bối cảnh cải cách thể chế, trong đó quyền lực ở mọi vị trí, kể cả vương quyền, cũng cần có cơ chế để kiểm soát. Khi quyền lực được tập trung càng cao, thì các đảng viên, cán bộ chỉ là phương tiện phục vụ cho những mục tiêu và lý tưởng cao đẹp và các giá trị đạo đức cách mạng mà họ đề ra, thì những đặc điểm mang tính chất của chế độ toàn trị sẽ xuất hiện. Đó chính là hệ thống giải trình và chịu trách nhiệm trước dân chúng trong các tổ chức và hơn thế là trước nhân dân. Đảng không được
dân bầu trực tiếp nên tính giải trình và chịu trách nhiệm chủ yếu được thực hiện trong tổ chức theo chiều từ cấp dưới lên cấp trên. Nếu một cán bộ đảng viên có khuyết điểm và Đảng muốn trừng phạt thì anh này buộc phải giải trình và chịu trách nhiệm tùy theo mức độ vi phạm. Ngoài ra, sự giải trình và chịu trách nhiệm trong mang tính đạo đức nhiều hơn là pháp lý. Chính quyền không thể xử lý khi Đảng chưa có ý kiến, và điều này dường như đã thành tiền lệ và gây rất khó khăn cho các việc đấu tranh chống tham nhũng đối với các quan chức của Đảng Cộng sản Việt Nam. Đặc điểm của Đảng Cộng sản Việt Nam trong giai đoạn hiện nay đang dẫn đến hậu quả là quyền lực ngày càng bị tha hóa, mà biểu hiện rõ nhất là việc lạm dụng quyền lực và quản trị yếu kém của bộ máy tập trung quan liêu, đặc biệt trong điều kiện chuyển đổi sang thị trường, đòi hỏi tính công khai, minh bạch, thông tin và kiến thức đầy đủ cũng như kịp thời. Đây là hình ảnh Ủy viên Bộ Chính trị Lê Thanh Hải, từng là Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, và bên cạnh đó là những người dân Thủ Thiêm đau khổ bật khóc khi họ kể lại hoàn cảnh oan ức vì mất đất đai và nhà cửa hơn 20 năm qua chưa được giải quyết. Người ta đang tuyên truyền đề cao thái quá rằng chính phủ điện tử, trí tuệ nhân tạo, Internet vạn vật và nhiều hình thức công nghệ, truyền thông hiện đại có thể loại trừ tính quan liêu của bộ máy toàn trị. Tuy nhiên, vấn đề lại ở chính chỗ liệu Đảng, chính quyền có khả năng đáp ứng nguyện vọng và tình cảm của quần chúng cũng như tôn trọng ý kiến của họ về cách quản trị xã hội hay không? Trò chơi vương quyền tác động đến cuộc sống của mọi người ở đất nước, bởi vậy cần có sự tham gia của người dân. Kinh tế thị trường mang lại nhiều quyền hơn cho con người, trong đó quyền kinh tế, và càng độc lập hơn với Đảng, Nhà nước, họ càng đòi hỏi quyền tham gia chính trị. Do vậy, tính giải trình và chịu trách nhiệm đối với quần chúng cần phải được thể chế hóa thông qua bầu cử để làm sao các nhà lãnh đạo luôn có cảm giác bị giám sát bởi nhân dân. Nếu lãnh đạo không làm việc đúng đắn thì họ sẽ không được nhân dân bầu nữa. Và tại Việt Nam, khi Đảng Cộng sản dùng các thủ đoạn để gạt người dân ra ngoài lề nhằm độc quyền cai trị, thì hậu quả đưa lại sẽ thảm khốc, kéo theo đất nước thêm tụt hậu và hỗn loạn xã hội sẽ diễn ra. Điều cần làm lúc này là sự dũng cảm của từng người dân Việt Nam. Họ cần phải lên tiếng bằng mọi biện pháp phù hợp để Đảng Cộng sản phải nhận ra sai lầm khi đã đưa thứ chủ thuyết ngoại lai về giày xéo quê hương. Rất cảm ơn các bạn vừa chú ý theo dõi chương trình truyền hình trực tiếp của Lê Trung Khoa, Thời báo.de ngày hôm nay thứ Năm, ngày 20 tháng 2 năm 2020. Các bạn hãy chia sẻ video này cho nhiều người biết, cũng như bấm nút bình luận và theo dõi Facebook của Thời báo.de. Và chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật những bản tin mới nhất để phục vụ các bạn. Từ Berlin, Cộng hòa Liên bang Đức, chào các bạn.